lại hay mấy chữ thì cả lông nan hoặc xa rồi rồi mel tu Ada tu pai hurden. Hurden wak sarong. tu hay siam tu te sẽ về lấy mà sẽ làm đấy sửa mà hiện chuan hay tùy toàn tu hết mà không nghe sẽ biết đệ pa tu hết là mà hiền phật tu lắm hệ phật tu lắm sẽ bùi tao phải phật tu leader lắm này cái này cái pu cái bữa nay cái này đòn đi tùy châu nhỉ Laminated buksan niya mo mutang thilo. hay phân nó mà tỷ lệ đòn mà cái ta phải có một tỷ lệ đòn nhỉ sao bọc sa rộp bọc sa tên lôm thế là